Chào mừng các bạn đến với kênh Vi Diệu Channel. Hôm nay mình sẽ kể cho bạn nghe một câu chuyện cười có chủ đề về khoa học nhé. Có tên Chàng phụ tá nấu cá. Có một nhà khoa học thì rất thích nghiên cứu tìm tòi, vì vậy ông luôn mang bên mình một cuốn sổ tay để ghi lại những ý tưởng vừa lóe lên trong đầu. Chàng phụ tá tài giỏi của ông cũng biết điều này. Một hôm thì chàng phụ tá hỏi cưới cô con gái của ông. Ông ta quyết liệt phản đối, không đồng ý. Thế nào cuốn sổ tay của ông không cánh mà bay? Ông ta mới suy nghĩ đắn đo, không hiểu tại sao cuốn sổ tay này mình lại mất tích. Có phải chàng phụ tá đã lấy hay không? Thế là gọi chàng phụ tá lên và bảo: "Này, ta sẽ đồng ý gả con gái của ta cho ngươi, nhưng với một điều kiện, ngươi phải trả cuốn sổ tay cho ta đây. Ngươi phải đứng đắn lên, làm như thế là không có được." Những câu chuyện về các nhà khoa học luôn khiến chúng ta phải giờ khóc, giờ cười, phải không nào? Thế mới biết các phát minh, nghiên cứu hay thành tựu vượt trội đều là công sức ngày đêm cả cuộc đời dấn thân vì khoa học, vì sự phát triển văn minh của nhân loại. Chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu những phát minh vĩ đại đã làm thay đổi lịch sử nhé. Số 1. Phát minh ra lửa. Một trong những phát minh vĩ đại nhất đó là tìm ra lửa. Con người được cho đã tạo ra lửa vào khoảng 125.000 năm trước. Cách thức tạo ra lửa đến từ sự ma sát các vật như đá, gỗ, kim loại. Với sự ra đời của lửa, con người có thể dùng nó để nấu nướng thức ăn, sưởi ấm. Ngày nay cùng với sự phát triển của công nghệ thì chúng ta có rất nhiều cách để tạo ra lửa, nhiệt điện để đáp ứng nhu cầu đời sống nâng cao. Số 2. Bánh xe. Con người đã phát minh ra bánh xe vào khoảng năm 3500 trước công nguyên. Ngày xưa thì họ lấy sức lao động từ động vật như bò, ngựa, lạc đà để kéo xe, từ phương tiện thô sơ cho đến phương tiện hiện đại. Nhờ sáng chế này, con người đã sử dụng nó rộng rãi trong cuộc sống hàng ngày, trong các lĩnh vực như vận chuyển và thương mại. Số 3. Chiếc la bàn đầu tiên. Ngày nay chúng ta với công nghệ tiên tiến, định vị GPS, Google Maps hiện địa hình phương hướng một cách dễ dàng, khỏi lo lạc đường theo từng ô ngóc ngách trên trái đất này. Nhưng không phải tất cả mọi nơi đều có thể định vị bằng sóng GPS. Chúng ta có thể bị mất sóng ở biển xa thì nhiều thuyền trưởng vẫn còn sử dụng la bàn. Từ đó họ có thể định hình phương hướng Đông, Tây, Nam, Bắc mà di chuyển sao cho đúng. Quay ngược thời gian thì chiếc la bàn đầu tiên trong lịch sử do người Trung Quốc phát minh vào khoảng năm 300 đến 200 trước công nguyên. Số 4. Giấy. Một phát minh nổi tiếng khác của người Trung Quốc là giấy. Sáng chế này ra đời vào khoảng 100 trước công nguyên. Chính Thái Luân là người đầu tiên phát minh ra giấy viết, từ đó sự nghiệp phát triển ngành công nghiệp của loài người đã được nâng lên một tầm cao mới. Số 5. Chữ viết. Song hành cùng nó không thể không kể đến nguồn gốc lịch sử của chữ viết như ngày nay, nhờ nó có thể lưu trữ những tinh hoa trí tuệ nhân loại. Vào thế kỷ thứ 13, Hàn Quốc đã phát minh ra kiểu khắc kim loại. Cuốn sách Jiki là cuốn sách đầu tiên trên thế giới được in theo kiểu khắc kim loại. Vào năm 1377, tài liệu bằng chữ cổ nhất thế giới này đã được ra đời tại chùa Hưng Đức, Hàn Quốc. Số 6. Bóng đèn sợi đốt. Thomas Edison vào năm 1879, sự phát minh của bóng đèn sợi đốt đã thay đổi cả thế giới và bước sang một trang sử mới cho nhân loại. Đây là phát minh đầu tiên thay thế dầu và đèn nén. Mặc dù Edison không phải là người đầu tiên phát minh ra bóng đèn, nhưng chiếc bóng đèn sợi đốt do ông chế tạo ra thì có nhiều ưu điểm vượt trội hơn và có thể cháy hàng trăm giờ. Trước đó thì không thể sáng lâu được như vậy. Người ta công nhận rằng ông là người phát minh ra bóng đèn sợi đốt. Nhờ có bóng đèn sợi đốt mà chúng ta có thể có được như ngày hôm nay. Số 7. Cỗ máy hơi nước đầu tiên trong lịch sử nhân loại. Đó chính là do Thomas Newcomen. Phát minh của Newcomen đã giải quyết được cuộc khủng hoảng năng lượng trong thế kỷ thứ 18 bởi nó cho phép người ta khai thác những mỏ than sâu mà trước kia họ không thể đạt tới do tình trạng ngập nước. Khi nhu cầu to lớn về than được đáp ứng, nền sản xuất của nước Anh đã phát triển mạnh mẽ và tạo nên cuộc cách mạng công nghiệp trên toàn thế giới. Số 8. Chiếc điện thoại đầu tiên. Nhà sáng chế người Scotland Alexander Graham Bell nổi tiếng với thế giới với phát minh điện thoại. Ông Bell nhận bằng sáng chế này vào năm 1876. Phát minh để đời này đã làm thay đổi cuộc sống của cả nhân loại. Cuộc gọi đầu tiên được thực hiện giữa nhà phát minh Alexander Graham Bell và người trợ lý của ông ngồi đó cách 4,5 mét vào ngày 10 tháng 3 năm 1876. Mở hội thoại ngắn: "Watson, anh đến đây nhé, tôi có việc cần." Chính là sự kiện lịch sử đánh dấu chính thức sự ra đời của chiếc điện thoại liên lạc như ngày hôm nay. Số 9. Vaccine. Có thể các bạn đã từng nghe một lần tới những căn bệnh đậu mùa đã đem lại cái chết cho hàng triệu người trên thế giới, và chính bác sĩ Jenner, một bác sĩ kiêm thành viên danh dự của Hiệp hội Hoàng gia Anh, là người đầu tiên đặt nền móng cho tiêm chủng vaccine như ngày hôm nay. Đặc biệt, ông là người tìm ra vaccine phòng đậu mùa, từ đó có thể cứu sống hàng triệu người trên thế giới bằng thành tựu y khoa của chính mình. Số 10. Chiếc ô tô đầu tiên.
Leonardo da Vinci đã phát thảo một chiếc xe đẩy không cần ngựa được cơ giới hóa vào đầu những năm 1500 và chính Carben, người Đức đã là người hiện thực hóa chúng, sáng chế ra mẫu ô tô đầu tiên trong lịch sử vào năm 1885. Nhờ có phát minh này mà việc đi lại của người dân đã có sự thay đổi đáng kinh ngạc, dễ dàng hơn. Qua những phát minh trên, chúng ta mới hiểu rằng những phát minh vĩ đại nhất thực tế lấy từ những nhu cầu đơn giản của loài người. Việc sáng tạo không ngừng kiến tạo cũng là để đưa loài người đến những tầm cao mới, tốt đẹp hơn phải không nào? Và tất nhiên loài người có được ngày hôm nay, chúng ta thực lòng biết ơn những người đã dày công nghiên cứu, sáng tạo cho sự phát triển văn minh của nhân loại. Tiếc gì không ấn thích và ấn đăng ký để đón xem nhiều điều tuyệt vời khác dành cho bạn. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại quý vị khán giả.